Thaco Podcast. Những thông tin, những góc nhìn, những câu chuyện thú vị, hữu ích từ khách mời với đa dạng chủ đề. Xuất bản vào thứ 6 cách tuần trên website và ứng dụng My Thaco. Chào mừng quý lãnh đạo và quý anh chị đến với Thaco Podcast. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên YouTube Thaco Group, website mythaco.vn và ứng dụng My Thaco. Và tôi là Thanh May sẽ đồng hành cùng với quý lãnh đạo và quý anh chị trong tập podcast ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, là cán bộ nhân viên Thaco, chắc hẳn ai cũng biết đến ca khúc Trường Hải Niềm Tin. Nhạc phẩm được xem là bài hát truyền thống của Thaco, viết vào năm 2007 khi Thaco tròn 10 năm thành lập và được cán bộ nhân viên thể hiện trang trọng trong mỗi dịp chào cờ. Ngoài ra, các ca khúc quen thuộc khác như Cánh Chim Lạc sáng tác vào năm 2009, Nơi Tinh Hoa Hội Tụ viết vào năm 2015 và Thaco Ngày Mới viết vào năm 2022, nhân dịp kỷ niệm Thaco 25 năm hình thành và phát triển. Mỗi ca khúc đều gắn liền với những cột mốc phát triển của Thaco và là một phần thân thuộc đối với cán bộ nhân viên gắn bó với tập đoàn. Vậy có bao giờ quý anh chị thắc mắc các ca khúc này đã được nhạc sĩ Cao Hồng Sơn sáng tác với nguồn cảm hứng như thế nào mà có thể tạo ra ca từ ý nghĩa và giai điệu hùng tráng như vậy? Tuần này Thaco Podcast có dịp trò chuyện cùng với nhạc sĩ tài hoa Cao Hồng Sơn, người đã nhận nhiều giải thưởng lớn trong các cuộc thi sáng tác âm nhạc dành cho các nhạc sĩ chuyên nghiệp ở cấp quốc gia, giải thưởng văn học nghệ thuật Trịnh Hoài Đức với những tác phẩm như Tổ quốc và Người lính, câu hát tiễn chồng. Và trước khi đến với phần trò chuyện ngày hôm nay, kính mời quý vị cùng lắng nghe phần điểm tin với những nội dung như sau. Xe ô tô nhập về tháng 11 năm 2023 giảm sâu. Theo số liệu thống kê mới nhất của Tổng cục Hải quan, lượng xe ô tô nguyên chiếc nhập về giảm mạnh so với cùng kỳ năm trước. Cụ thể, tháng 11 năm 2023, cả nước chỉ nhập hơn 7.500 xe ô tô các loại. So với cùng kỳ năm 2022, con số này giảm tới hơn 3 lần. Còn so với tháng 1 đầu năm, lượng xe ô tô nhập về giảm một nửa. Trong đó, hơn 90% ô tô nhập về từ Thái Lan, Indonesia và Trung Quốc. Chi phí logistics Việt Nam trung bình ở mức 16,8 đến 17%, vẫn cao hơn mức bình quân của thế giới. Mới đây, Việt Nam lọt vào top 10 thị trường logistics mới nổi của thế giới, theo xếp hạng của nhà cung cấp dịch vụ vận tải và hậu cần kho vận Agility. Tuy nhiên, theo tính toán của Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam, chi phí logistics Việt Nam trung bình ở mức 16,8 đến 17%, vẫn còn cao hơn mức bình quân của thế giới, khoảng 10%. Một số nguyên nhân như năng lực và hạ tầng logistics còn hạn chế, thiếu đồng bộ, liên kết giữa các phương thức vận tải. Vừa rồi là phần điểm tin và tiếp nối chương trình ngày hôm nay. Kính mời quý vị cùng đến với phần chia sẻ của tập Thaco Podcast ngày hôm nay. Trân trọng kính chào nhạc sĩ Cao Hồng Sơn và xin được cảm ơn nhạc sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay ạ. Xin chào MC, xin kính chào các quý vị lãnh đạo và các bạn cán bộ công nhân viên của tập đoàn Thaco. Thưa nhạc sĩ, là để sáng tác bài hát cho doanh nghiệp so với sáng tác những chủ đề khác thì có điều gì khác nhau và làm sao để vẫn giữ được yếu tố nghệ thuật, sự hấp dẫn trong một bài hát mà vẫn hài hòa với các văn hóa và giá trị cốt lõi của doanh nghiệp? Kính mời nhạc sĩ chia sẻ ạ. Đây là một câu hỏi rất hay của bạn và theo mình là một câu hỏi nếu muốn trả lời tương đối đầy đủ thì có lẽ là khá dài. Nhưng mà trong cái phạm vi cái không gian này thì nói với bạn với lại các quý vị là như thế này. Khác là có khác rồi đó. Cái khác thứ nhất là cái chủ đề nó quá cụ thể. Cái chủ thể mình viết thì nó quá cụ thể. Và cái viết của mình làm sao mà cái lăng kính của mình phải là lăng kính của nhiều người. Và cái quan trọng là cái chủ thể đó là cái chủ thể ở cái tầm nào, ở cái mức nào, có đáng viết hay không và viết được tới mức nào. Cho nên rằng là thưa với lại quý vị và các bạn, có rất nhiều công ty, các cơ quan thấy tôi có một vài cái thành công về cái lĩnh vực này thì có đặt vấn đề với tôi thì tôi có trả lời một câu như thế này. Là các bạn hãy để cho tôi được biết về các bạn. Hãy để cho chúng tôi được yêu các bạn. Hãy để cho chúng tôi được hiểu các bạn. Và đặc biệt là hãy để cho chúng tôi tin được các bạn. Vì có những người đặt hàng đến mức độ là có thể là đưa cả vật chất, đưa cả tiền mà rồi cuối cùng không dám nhận, không dám viết các bạn ạ.
Cho nên rằng là Thaco Trường Hải là một trong những đơn vị các bạn rất xứng đáng được điều đó. Chúng tôi yêu các bạn, chúng tôi ngưỡng mộ các bạn và chúng tôi tin các bạn, nên chúng tôi viết về các bạn như vậy đó. Vâng ạ, quả đó là một cảm xúc rất là đặc biệt. Khi mà muốn sáng tác bài nhạc thì chúng ta cần phải có tình yêu và niềm tin thật sự với doanh nghiệp đó, thì chúng ta mới có thể cho ra những tác phẩm đúng như ý của mình, đúng không ạ? Đúng rồi. Dạ, vậy thì việc sáng tác ca khúc cho doanh nghiệp thường khiến người ta nghĩ đến là chủ đề có vẻ hơi khô khan. Nhưng mà nhạc sĩ Cao Hồng Sơn đã có đến 4 ca khúc viết về Thaco với những giai điệu và lời nhạc rất là ý nghĩa, đầy cảm xúc. Xin nhạc sĩ hãy chia sẻ về việc ông đã tìm nguồn cảm hứng như thế nào trong khi sáng tác những ca khúc này ạ? Tôi tìm nguồn cảm hứng ở cuộc đời này, ở tất cả những cái trải nghiệm của tôi. Tôi tìm nguồn cảm hứng từ đáy trái tim thôi. Và tôi tìm nguồn cảm hứng từ các bạn. Vì tôi đã tìm hiểu về các bạn, tôi đã hiểu về các bạn. Từ một bạn lái xe, từ một anh bảo vệ công nhân viên, đến những người thượng tầng nhất của tập đoàn, đều để lại trong tôi những sự yêu mến, những sự thân thương và những niềm tin. Cho nên tôi tìm cảm xúc từ tất cả những nơi đó. Dạ vâng, chắc có lẽ là vì nguồn cảm hứng đến từ những điều chân thật nhất, nên những ca khúc mà nhạc sĩ Cao Hồng Sơn sáng tác cho Thaco thì rất là cảm xúc. Và cũng thấy rõ là những ca khúc mà nhạc sĩ sáng tác cho Thaco có âm hưởng của sự hùng tráng. Ví dụ như là bài hát Như Cánh Chim Lạc có câu Trường Hải niềm tin hồn Việt, cất cánh tung bay như cánh chim lạc. Hay là câu Đất nước thời dựng xây, cần những người dũng cảm, đưa đất mẹ đi lên bằng tâm trí tính tài trong bài Trường Hải niềm tin. Vậy đây có phải là phong cách sáng tác của riêng nhạc sĩ cho tất cả các chủ đề hay không ạ? Hay là chỉ xuất phát từ những ấn tượng, cảm xúc riêng của nhạc sĩ khi sáng tác nhạc về Thaco ạ? Thưa với các vị là tôi cũng có một cái may mắn là tôi không thuần túy là một nhạc sĩ sáng tác. Khi còn tuổi ấu thơ thì tôi cũng là học sinh giỏi văn. Đấy cũng là một cái thuận lợi. Và cái sau này thì tôi được đào tạo chuyên nghiệp ở trong Conservatoire, trong nhạc viện. Cho nên là tôi được học hành tương đối chú đáo về nhạc Hàn Lâm. Cho nên là nó có nhiều cái dòng âm nhạc nó đang chảy tràn trong tôi. Tôi viết dân ca cũng là cái điểm đam mê. Tôi viết chính ca, tôi viết chất cổ điển, chất roman cũng là một cái điểm đam mê của tôi. Và tôi viết hùng ca, viết tráng ca cũng là một cái năng khiếu nhỏ nhỏ của mình. Nhưng mà viết về các bạn, viết về những cái công ty thì đương nhiên rằng là có thể là có một chút dân ca nó chảy tràn trong giai điệu, nó có cả tình ca chảy tràn trong giai điệu. Cái lớn nhất vẫn là cái chất hùng ca, chất tráng ca, chất tin tưởng, chất ngợi ca và chất hướng tới, chất đi tới. Trên từ cái đó là tôi viết về các bạn trên một cái tâm thế như vậy, cho nên tôi cũng chắt chiu. Và thêm một cái chi tiết nữa là tôi là người không dễ viết, khó viết, nhưng khi đã viết thì tôi phải lắng nghe trái tim tôi đã động đậy chưa thì mới dám viết. Dạ vâng, khi mà qua chia sẻ của nhạc sĩ Cao Hồng Sơn thì bản thân Then Mây cảm thấy Thaco thật vinh hạnh khi được nhạc sĩ Cao Hồng Sơn chấp bút cho ra những nhạc phẩm có thể nói rất là riêng và mang thương hiệu Thaco. Vậy thì trong những tác phẩm mà nhạc sĩ đã sáng tác thì có tác phẩm nào mà trong quá trình viết có những câu chuyện hoặc là những ấn tượng mà nhạc sĩ nhớ nhất hay không ạ? Xin ông chia sẻ ạ. Có chứ, bài nào cũng có em ạ. Mỗi một bài có một kỷ niệm. Nhưng mà tất nhiên bao giờ trong trường hợp này thì xin chia sẻ với các bạn kỷ niệm đầu tiên nhé. Tại vì kỷ niệm đầu tiên bao giờ kỷ niệm cũng là một cái kỷ niệm nó có một cái giá trị, nó có một cái dấu ấn của nó. Đó là cách đây 20 mấy năm khi tôi viết Trường Hải niềm tin ấy, thì tôi yêu các bạn quá. Tại vì tôi thức tôi viết và tôi đam mê quá tôi viết. Nhưng mà tôi viết ra những cái câu như thế này các bạn ạ. Hùng mạnh mà yêu thương kinh doanh mà nhân ái, trái tim nhỏ nhỏ thôi mà khát vọng đầy vơi. Thì tôi nhớ ngày đó là anh Trần Bá Dương anh nói với tôi rằng là anh ơi em đã phải là Bin Gớt đâu cho nên em không dám nhận cái câu này. Câu này lớn quá. Nhưng mà rồi sau đó thì chính anh Dương lại bảo rồi em xin lỗi anh ấy, anh đưa lại câu này vào cho em sống và em phấn đấu với cái câu này. Hùng mạnh mà yêu thương kinh doanh mà nhân ái. Rồi sau đó chính cái câu này trở thành một cái slogan của các bạn ở trên một cái tờ báo nào đó ở ngoài Hà Nội đăng. Đó là một trong những cái kỷ niệm của tôi về tác phẩm đầu tiên. Và cũng phải cảm ơn một người đồng hành, một người em mà tôi rất là ngưỡng mộ và thậm chí là rất là trân trọng. Đó là nhà văn Nguyễn Một đã đưa tôi đi miền Trung ở Quảng Nam ấy.
anh giao cho tôi một cái đàn mà không thể tệ hơn cái đàn nào cả, để tôi viết mấy tiếng đồng hồ ra được bài hát này, Trường Hải Niềm Tin. Dạ vâng, khi mà nghe chia sẻ của nhạc sĩ Cao Hồng Sơn thì thấy rõ là trong ánh mắt của nhạc sĩ vẫn lấp lánh niềm tự hào và dạt dào cảm xúc. Đây chắc hẳn là những kỷ niệm, những ấn tượng khó phai trong quá trình sáng tác nhạc cho Taco nói riêng và trong cuộc đời làm nhạc nói chung của nhạc sĩ. Xin được cảm ơn nhạc sĩ với những chia sẻ rất thú vị vừa rồi. Xin được kính chúc ông thật nhiều sức khỏe, niềm vui và có nhiều nguồn cảm hứng sáng tạo để cho ra đời nhiều tác phẩm hay hơn nữa. Xin cảm ơn em, xin cảm ơn và xin chúc tất cả các quý vị lãnh đạo, các bạn của tập đoàn dồi dào sức khỏe, thành công và thành công hơn nữa. Trước khi khép lại tập podcast ngày hôm nay, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị lắng nghe hoạt động tại Taco. Thi-Showmon triển khai cuộc thi thử thách nhảy cùng Beso nhằm lan tỏa hình ảnh robot Beso đặc trưng của trung tâm thương mại Thi-Showmon, đồng thời tạo ra sân chơi thú vị cho tất cả khách hàng. Tập đoàn Thi-Show tổ chức cuộc thi nhảy cùng Beso diễn ra từ nay đến hết ngày 10 tháng 1 năm 2024, với tổng giá trị giải thưởng lên đến gần 300 triệu đồng. Thông tin chi tiết về cuộc thi, quý anh chị cán bộ nhân viên vui lòng tham khảo tại website và fanpage Thi-Showmon Sala. Tổ chức chương trình văn nghệ giai điệu mùa xuân Xuân Giáp Thìn phục vụ hội nghị triển khai kế hoạch năm 2024. Nhằm tạo ra không khí vui tươi đón chào năm mới, đồng thời khuyến khích phong trào văn hóa văn nghệ trong toàn thể cán bộ nhân viên, Ban Văn hóa Truyền thông Taco thông báo về việc tổ chức chương trình văn nghệ giai điệu mùa xuân Xuân Giáp Thìn. Cán bộ nhân viên đang làm việc tại Taco và các tập đoàn thành viên có thể tham gia các tiết mục đơn ca, song ca, tốp ca và múa với các bài hát truyền thống của Taco hoặc những chủ đề ngợi ca tình yêu quê hương đất nước mùa xuân qua hình thức biểu diễn ca, múa, kịch, độc tấu, hòa tấu nhạc cụ. Thông tin cụ thể về chương trình, cán bộ nhân viên vui lòng liên hệ phụ trách văn hóa truyền thông tại đơn vị. Phần thông báo vừa rồi cũng đã khép lại Taco Podcast số 14 ngày hôm nay. Chân thành cảm ơn quý lãnh đạo và quý anh chị đã đón nghe chương trình. Taco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên YouTube, website mytaco.vn và ứng dụng MyTaco. Kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng đón theo dõi. Taco Podcast mong nhận được các chia sẻ, đóng góp xây dựng thông qua một like, bình luận trực tiếp tại MyTaco hoặc gửi câu hỏi trong một hỏi đáp trên trang ứng dụng MyTaco. Trân trọng kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở tập podcast tiếp theo.